Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại cái series là học chơi Warpath thông qua một số các case study. Và trong case study lần thứ 2 này, chúng ta sẽ học cách để triển khai các sĩ quan dành cho đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực trong trường hợp các bạn đang chơi về các đơn vị xe tăng theo hướng tấn công này là chính. Và chúng ta sẽ cùng xem anh chàng ở trong video clip này nó đang học kỹ năng là như thế nào. Ok. Rồi, đây là dàn sĩ quan của một anh chàng mà mình đã mượn được một cái tài khoản để có thể lên cho anh em một video clip này. Bởi vì thông qua cái quá trình quan sát mình thấy anh chàng này sử dụng các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực khá là nhuần nhuyễn. Và sau đây là một số những gợi ý mà đến từ việc lựa chọn các sĩ quan dành cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực trong cái bộ đội hình của anh chàng này. Ok. Đấy, đây là cái cách setup đội hình của anh chàng này. Anh ta đang có phần setup đội hình khá là đa dạng, bao gồm cả tấn công ở trên chiến trường, chơi 2 xe tăng chiến đấu chủ lực, hoặc là tấn công trên biển cộng với thêm kích, hoặc là chơi phòng thủ, là chơi theo lối chơi con rùa đó. Ok, thì hiện tại là lối chơi của anh ta đang để là có 2 đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực cộng một đơn vị trực thăng và một đơn vị pháo binh, chắc là để phòng thủ căn cứ ở nhà, để canh nhà thôi. Còn trong nội dung video clip này chúng ta sẽ tập trung vào 2 chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực mà anh chàng này đang triển khai, đang có. Đó là một chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực của Đức và một chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực của Nga. Còn các đội hình khác thì anh ta cũng đang có để đây, đội hình này là 3 xe tăng chiến đấu chủ lực luôn. Đó. Đội hình này là chơi thiên về hướng phòng thủ này. 2 xe tăng chiến đấu chủ lực của Đức luôn này. Đó, đội hình của anh ta rất là đa dạng. Ok. Rồi, trước tiên là về cái đội hình mà 3 xe tăng chiến đấu chủ lực đi, để cho các bạn lấy luôn một cái ví dụ. Nếu như chúng ta mà có đang theo thiên hướng này thì xe tăng chiến đấu chủ lực đầu tiên mà anh ta đang chơi là xe tăng của Đức. Anh ta đang chơi cặp sĩ quan là Madame Havoc, tức là quý cô đoạt mạng, cộng với lại Mulian là Dạo Anh. Cặp sĩ quan thứ hai là cô nàng nữ thần chiến tranh cộng với Hoàng Kim Thần Ưng. Và cặp sĩ quan thứ ba là anh chàng ở trong quầy rượu, chúa tể trật tự, cộng với lại anh chàng Rapier, kiếm mạnh cạnh sắc nhá. Đấy. Thế thì với những sĩ quan như thế này thì các bạn đang có thể thấy anh ta đang học kỹ năng như này. Các bạn có thể chụp lại cái màn hình này để chúng ta có thể học tập và tham khảo thử, và các bạn có thể triển khai thử. Sau đó chúng ta có thể quay lại feedback cho cái video clip này và chúng ta cùng nhau thảo luận thêm để xem là cái cách tối ưu hóa các chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực nó sẽ như thế nào. Rồi, ở đây thì Madame Havoc, quý cô đoạt mạng, sẽ học kỹ năng tăng cường sát thương đòn tấn công là 15% và hỏa lực 30%. Đấy, đây là kỹ năng phòng thủ của anh chàng ông chú Ivankov, vừa tăng phòng thủ cho căn cứ, vừa tăng kháng sát thương đòn tấn công thường lên đến 30% này. Kỹ năng này là tăng sát thương kỹ năng sĩ quan, và đây cũng là tăng sát thương kỹ năng sĩ quan. Như vậy là chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực đầu tiên mà chúng ta đang được nhìn thấy là anh ta sẽ đi theo hướng gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan tối đa cho kẻ địch. Đó. Rồi, chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực thứ hai, anh ta học kỹ năng gọi là cấm đánh, cấm tấn công, đến từ anh chàng Marco Rossi. Rồi là kỹ năng tăng cường 20% sát thương của cô làng bá tước gai. Rồi tiếp tục lại một kỹ năng tăng cường 25% sát thương cho các đơn vị xe tăng và trực thăng. Nhớ là cái dòng này nhé, nó chỉ gây ra cho sát thương cho xe tăng và trực thăng thôi. Thêm 25% nữa đến từ anh chàng rất mới mà chúng ta vừa được xem ở trong bản cập nhật 12.5. Và một kỹ năng tăng cường kháng sát thương 20% của anh chàng Bạch Kim. Đối với việc mà học tập kỹ năng như thế này dành cho chiếc xe tăng chủ lực thứ hai là anh ta sẽ đi theo hướng gây ra các đòn tấn công bằng vừa là có sát thương kỹ năng sĩ quan nhưng mà lại vừa là gây ra sát thương của đòn tấn công thường. Ok. Đó. Và sĩ quan thứ ba chúng ta sẽ học dành cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực
thứ ba mà anh chàng này đang có, đấy là học kỹ năng đặc biệt gây ra tỷ lệ chí mạng tăng cường 15% và sát thương chí mạng 50% nữa của cô làng Phượng Hoàng Thép ở trong quầy rượu. Và kỹ năng tấn công là của anh chàng Svalin, tấn công của đòn tấn công thường. Đó. Và đây cũng là một kỹ năng tăng đòn tấn công thường khác của một sĩ quan quầy rượu khác, Lãng Tử Phiêu Bạt. Đó. Và một kỹ năng cũng tăng đòn tấn công thường và kháng sát thương, tăng đòn tấn công thôi và kháng sát thương lên 10%. Đó, thì mình đoán là cái đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực thứ ba này anh ta đang chơi là chuyên về sát thương của đòn tấn công thường là chính. Đó. Thì đây là ba cái hướng xây dựng các xe tăng chiến đấu chủ lực khá là rõ ràng. Và dĩ nhiên đây anh chàng này là chơi ở các máy chủ cũ, anh ta có thể xây dựng được những sĩ quan như thế này. Còn đối với những cái bạn mà đang chơi ở các máy chủ mới thì chúng ta có thể lựa chọn những sĩ quan rất mới bây giờ là Dạo Anh trước, sau đó chúng ta có thể cân nhắc các sĩ quan khác. Còn trong quầy rượu thì các bạn có thể focus vào một trong các sĩ quan rất mới ở trong quầy rượu bây giờ, thay vì là anh chàng chúa tể trật tự này. Đó. Ở đây thì nếu như mình được thì mình có thể thay đổi một chút về cái đội hình này, đấy là có thể đưa anh chàng chúa tể trật tự này chuyển sang vị trí của thần ưng, Hoàng Kim Thần Ưng này, và đưa cái vị trí của Hoàng Kim Thần Ưng này quay trở về bắt cặp với anh chàng kiếm mảnh cạnh sắc Rapier, thì có lẽ là nó sẽ tốt hơn, bởi vì nó sẽ tăng được cái tỷ lệ chí mạng lên cao hơn, và đòn tấn công thường cộng thêm với xác suất chí mạng xảy ra cao thì nó sẽ gây ra sát thương cực kỳ lớn bằng các đòn tấn công thường, có đúng không ạ? Đó, còn sát thương kỹ năng sĩ quan thì bởi vì anh chàng chúa tể trật tự này nó có khả năng gây ra được các sát thương kỹ năng nữa. Đó, nên là nếu đi kèm với cô làng nữ thần chiến tranh này thì có lẽ là nó sẽ hợp hơn. Đấy là suy đoán chủ quan của mình thôi. Ok, thì còn hiện tại thì các bạn có thể thấy là với cái đội hình hiện tại anh ta đang dùng là cái đội hình này. Đấy, thì chúng ta sẽ thấy là cặp sĩ quan đầu tiên vẫn là Quý Cô Đoạt Mạng cộng với lại Dạo Anh. Đây là cặp sĩ quan mà anh ta đang sử dụng cho tất cả các bài mà anh ta được thiết lập sẵn ở bên trong. Và cặp sĩ quan thứ hai vẫn là hai anh chàng này đi với nhau. Ok, đấy. Rồi, đấy là cái xây dựng đội hình. Và bây giờ chúng ta sẽ xem phần chiến báo của anh chàng này để chúng ta có một cái cơ sở lý luận nó cao hơn một chút. Rồi, ở trong phần chiến báo thì chúng ta sẽ thấy đây là cái chiến báo thứ nhất. Anh ta đang chơi chiến đấu được 2 phút 38 giây và anh ta tổn thất được 252 đơn vị nhưng đổi lại được hơn 1380 lính bằng 2 đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Thực ra đơn vị pháo binh này mới chỉ tiêu diệt được có 30 con thôi. Ở đây đấy. Lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra cho đơn vị kẻ địch lên đến 319 triệu. Đấy. Còn ở đây cũng vậy, là cái cặp này thì nó sẽ gây ra sát thương tay của đòn tấn công thường lên 292 triệu. Đó, các bạn nhìn thấy nó rất rõ ràng. Đó. Đấy, nó rất rõ ràng. Cuộc chiến đây các bạn thấy là đội hình đối thủ rất nhiều. Đó. Ok, sát thương nhận vào cũng rất nhiều. Dĩ nhiên là chiến đấu trong vòng 2 phút 38 giây với 16 người chơi thì nó như thế là chuyện bình thường, nhưng khả năng gây ra sát thương của anh chàng, của các cái cặp sĩ quan mà anh ta đang sử dụng khá là lớn, có đúng không ạ? Rồi, cái chiến báo thứ ba có lẽ là lấy cái này cho nó hợp lý. Cái này là trong quá trình phòng thủ căn cứ thì phải, bởi vì lượng pháo mà anh ta sát thương đến từ pháo binh của anh ta gây ra cũng đã lên đến 637 đơn vị rồi, lính rồi. Ở đây cũng lại là một cái chiến báo thứ hai. Cái này là thủ trong vòng 4 phút 28 giây. Đấy. Ok, đấy thì như các bạn nhìn thấy ngay là cái cặp sĩ quan thứ hai dành cho xe tăng chiến đấu chủ lực thứ hai mà anh chàng này đang có là luôn luôn gây ra sát thương bằng đòn tấn công thường rất lớn, 162 triệu sát thương. Trong khi đó sát thương kỹ năng sĩ quan là rất thấp. Nhưng cái cặp thứ nhất các bạn nhìn thấy là đó, lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra rất cao. Rồi, chiến báo thứ ba 5 phút 23 giây. Đấy, sở hữu được những cái này. Sát thương kỹ năng sát thương gây ra này. Đấy, 242 triệu dành cho sát thương kỹ năng sĩ quan. Còn sát thương của đòn tấn công thường này. Ok. Và chúng ta cũng có thể xem linh kiện của anh chàng này đang có là như này. Ok. Đấy, mình sẽ show cho các bạn xem.
Đấy, linh kiện là cái đơn vị này còn đang thiết lập những cái linh kiện còn chưa phù hợp cơ. Cái này là 1 phút 53 giây. Đó. Các bạn thấy không? Lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra rất đáng sợ, 276m. Đấy. Chiến đấu với từng này người chơi và từng này đơn vị, 10 người. Rất khủng khiếp. Cái này cũng vậy. Đấy. Ok. Đấy. Và ngoài ra thì còn có những chiến báo dạng lẻ tẻ khác, nhưng mà cũng rất là đáng quan tâm khi mà tỷ lệ chết không và có chỉ số kill hơn 100. Đấy, lẻ tẻ khác. Đây để minh chứng cho các bạn không phải là anh ta chỉ lưu lại những cái chiến báo tốt nhất, mà thay vào đó anh ta có những chiến báo chưa được tốt lắm, nhưng mà cái tỷ lệ khiến cho anh chàng này được sở hữu điểm chỉ số nó khá cao. Đó. Luôn luôn có tỷ lệ điểm tiêu diệt cao hơn so với điểm bị mất đi. Đó. Đó. Chỗ này là anh ta đang gửi lính vào tập đoàn quân. Đấy, tập đoàn quân. Ok, tập đoàn lính, số lượng chết này là của đơn vị lính khác. Cái này là tập đoàn quân. Đó. Với việc solo đơn lẻ, anh ta đang khả năng chiếm ưu thế rất cao. Đó. Đây, các bạn nhìn thấy. Riêng cái chiến báo này thì là thua. Thua là bởi vì một mình anh chàng này đấu với lại 9 người chơi khác. Đúng không? Một đơn vị lính này đấu với 9 đơn vị lính khác. Đây các bạn nhìn thấy là những cái chiếc xe tăng của kẻ địch nó xả rất nhiều kỹ năng sĩ quan vào đơn vị xe tăng của anh chàng này. Đấy. 2 đơn vị này, cho nên là việc mà bị thua thiệt về chỉ số điểm tiêu diệt cũng là chuyện khá là bình thường, đúng không? Đấy. Đó, còn lại thì toàn thấy dương thôi, toàn thấy lãi. Ok. Đó, rất nhiều các cái điểm, rất nhiều các chiến báo trông có vẻ rất hấp dẫn. Đấy, đây nữa đây. Thấy không? Một mình anh chàng này đây này. Đấy. Chiến đấu trong 3 phút 9 giây với 16 người chơi khác và anh ta đã tiêu diệt được 639 lính. Đấy, chỉ trong đó chỉ mất có 222 lính thôi. Kinh khủng chưa? Ok. Đây không phải là mình khoe mà vì là mình quan sát thấy anh chàng này chơi cái 2 đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực khá là bất ngờ và khá là linh hoạt. Trong khi đó lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra của chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực nó rất lớn. Bởi vì mình thấy một đợt xuất kỹ năng có thể tiêu diệt được một đơn vị lính của kẻ địch là mình thấy đã khá là uy tín rồi. Cho nên là mình đã mượn cái tài khoản của anh chàng này để có thể show cho các bạn xem. Còn nếu như các bạn mà muốn làm quen giao lưu thì có thể liên lạc với anh chàng Zero, một trong số những người chơi đến từ máy chủ 24 thuộc clan G24, để chúng ta có thể xem trao đổi rõ hơn về cách anh ta xây dựng đội hình từ đầu dành cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực và cách anh ta kiếm các linh kiện rồi nghiên cứu rồi lựa chọn sĩ quan như thế nào, thì các bạn có thể xin trao đổi với những người chơi này để chúng ta có thể bổ sung vào đội hình sĩ quan và một trong số những cái lựa chọn để các bạn có thể thay thế hoặc là học tập rồi là cải tiến cái đội hình của mình làm sao cho nó tốt hơn. Ok. Rồi, video clip của mình có lẽ sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và mình cũng không quên show cho các bạn xem cái điểm bộ máy chiến đấu của anh chàng này, chuyên về các việc chơi xe tăng thôi. Đó, và cũng đã sở hữu được cái bảng xếp hạng ở cái vị trí rất cao trong bảng xếp hạng cỗ máy chiến đấu. Ok. Như vậy là gì? Không phải là chúng ta cứ phải chơi pháo thì mới có thể sở hữu được cái điểm chỉ số tiêu diệt tốt, mà các bạn cần phải làm gì? Chúng ta cần phải hiểu về bản chất những đơn vị chúng ta đang có và chúng ta thực sự là chuyên gia trong những đơn vị đó. Chúng ta thích đơn vị nào chúng ta đi chuyên vào cái đơn vị đó, thì kiểu gì các bạn cũng sẽ là chuyên gia. Và khi đã là chuyên gia về lĩnh vực đó rồi, chuyên gia về các đơn vị đó rồi, thì chúng ta sẽ có những điểm chỉ số rất đẹp. Ok. Rồi, có lẽ là clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip về các case study tiếp theo. Thì và đừng quên để lại cho mình một like, share và subscribe channel của mình nhé. Và cuối cùng mình cảm ơn bạn Zero đã cho mình mượn cái tài khoản để chúng ta có thể review về một trong số những cái cách chơi về xe tăng chiến đấu chủ lực, hoặc là những cái cách chơi về các dòng xe tăng nói chung. Thì đây là một trong số những chủ đề rất ít ở trên kênh của mình, có đúng không ạ? Rồi, hy vọng nó sẽ làm mới được. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Đừng quên ủng hộ Ask Game nhé. Goodbye, see you again.